đây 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 cho mẹ nè đó bên đây nữa nè đó. Ba là ba vẽ ba, ba quay con vẽ mẹ đi ba quay đó, con mẹ nè ba quay con vẽ mẹ đi nè nè ba quay con vẽ mẹ đây để ba vẽ xong nè nè dấu vẽ vẽ đi dấu nè ba quay con vẽ mẹ nè dấu vẽ đi nè ba quay con vẽ mẹ nè ba quay con vẽ mẹ nè để mặt này nè ba vẽ vẽ con mèo là phải có râu nè đó lại mèo phải có râu ba quay con đi nè quay con vẽ cho nè vẽ đi. Rồi bây giờ tới cái con gái vẽ nè đó. Rồi tới cái dưa hấu này nữa nè, dưa hấu giữ mẹ nè. Con vẽ sao con chuối? Chuối chứ để người ta vẽ cho con mèo nó mới đẹp. Xếp cái bóng. Kệ. Mẹ bị ba khóa tay khóa chân này rồi. À dưa hấu cũng ngồi đi mình mẹ luôn. Khóa tay khóa chân mẹ lại. Con vẽ đi sao con chuối vậy? Chuối để người ta mới làm được chứ, người ta mới vẽ được chứ. Trời ơi, người ta không cần, người ta cực khổ người, người... Mẹ nè, mẹ nè. Bây giờ con vẽ con mèo Hello Kitty đây đó. Đó, cái lô mũi nè, đó. Vẽ cái râu hả? Đó, đó. Trời ơi, vẽ mèo Hello Kitty hả? Có ba con râu hả? Mèo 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 mèo. Rồi vẽ con mắt nữa. Vẽ cái nơ ở trên trán nữa. Trên trán có cái nơ nữa. Đó. Đúng rồi. Nhẹ cái nơ giống vẽ tăng kẹo quá vậy. Rồi. Xếp cái bóng. Rồi bây giờ coi vẽ, vẽ râu trên cái miệng nữa. Hoành cái miệng đen thui nữa. Ghi chữ Hello Kitty hả? Trời con vẽ đi nữa mà người ta không nhận ra, con phải ghi chữ Kitty để người ta nhận ra hả? Nhấu làm gì vậy? Nhấu tính bỏ trốn hả? Dạ con mèo. Vẽ con chuột ở trên nữa hả? Vẽ cái lỗ mũi đen lên. Vẽ cái lỗ mũi đen, lỗ mũi chút xíu hay vẽ bự lên. Mèo cái tì có lỗ mũi bự mà. Vẽ thêm râu đi. Thôi, con màu trắng, con mèo nữ. Im kìa. Xin lắc cái mà. Ba, ba, giữ tay mẹ. Ngồi im để cho con gái vẽ. Đây, con gái nhỏ thì ngồi giữ giữ mẹ. Đây, còn con gái lớn ngồi vẽ Hello Kitty. Rồi cái nhỏ ngồi xuống giữ mẹ mà lên. Giữ mẹ mà lên. Rồi. Rồi nhìn coi. Wow, mèo Hello Kitty đẹp quá. Rồi show gương đi, show gương đi. Show gương đi. Show gương đi. Lấy gương cho mẹ show. Sao đi, đi, cứ nè, ra đây, cầm, con không có cầm cho mẹ đâu nha. Xuống đây, xuống đây.